Hello, xin chào tất cả các bạn, quay trở lại với vlog của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn một con dao khoét lỗ nha mọi người. Thì con dao này mục đích nó làm gì và chế tạo như thế nào? Thì mục đích nó là thế nào? Khi các bạn muốn khoét một cái lỗ, ví dụ như bây giờ là mỗi khoan của mình thì có thể là mỗi khoan 30, 40, 50, 60 được. Nhưng mà các bạn khoan không thể đủ được cái độ dung sai chính xác theo yêu cầu thì các bạn phải dùng con dao này các bạn khoét thì mới đạt được yêu cầu. Ví dụ các bạn muốn đóng bạc, đóng vòng bi, bạc đạn thì các bạn phải dùng những con dao này thì các bạn mới lấy được cái độ chính xác để các bạn quét nha các bạn. Thì đây cấu tạo con dao này như thế nào thì nó gồm cán dao, đây là cán dao và con dao. Thì con dao là bằng cái gì? Là một cái mũi thép gió, bằng một cây thép gió mà mình đã mài góc cắt và lưỡi cắt cho mọi người. Đây là lưỡi cắt mình mài dài ha. Và cái cán dao này các bạn đục một cái lỗ, và phía đầu này thì các bạn khoan một cái lỗ để siết cùng một luồng vào, dùng con M6 hoặc là M8 cũng được nha mọi người, để giữ cố định con dao lại. Khi các bạn muốn tăng chỉnh chiều dài dao thì các bạn nới con bộ luồng này ra, các bạn đẩy tới là cái đường kính sẽ tăng lên, các bạn đẩy lùi về thì cái đường kính nó sẽ nhỏ lại. Các bạn hiểu không? Tức là các bạn đẩy con dao về phía bên này thì sẽ là đường kính nó sẽ lớn, và các bạn đẩy lùi con dao về thì đường kính nó sẽ lại nhỏ lại ha. Thì cái con dao này có thể dùng ở trên máy khoan cũng được, mà máy phay cũng được nha mọi người. Ví dụ như ở Khoét của các bạn là 16, 18, 20 thì các bạn tiện cái đầu cán dao này bằng với đường kính của Khoét, tức là gắn trên máy phay á. Thì những clip trước mình đã chia sẻ Khoét là gì rồi không mọi người? Thì đó, cái con dao này càng dài thì cái đường kính các bạn quét được càng lớn. Các bạn nhớ rõ nha, càng dài thì đường kính càng lớn, và mài càng biến thì đương nhiên độ chính xác thì càng cao. Đây mình mài này ha, góc cắt này, đó, góc cắt này, đó, góc thoát phôi bên này này ha, đấy, góc thoát phôi này, đó, mài một cái rãnh nhỏ nhỏ. Đó, chế tạo cũng khá đơn giản nha mọi người. Các bạn chỉ mở con ốc này ra là các bạn căn chỉnh được rồi. Trông con dao đơn giản vậy nhưng mà nó rất chi là tiện lợi cho ngành cơ khí, dùng rất chi là nhiều. Rồi, mình làm bằng thép trắng không rỉ cho nó được lâu thôi mọi người ơi. Đó. Thì các bạn có thắc mắc gì hay là cái cách làm như thế nào hay là thì cứ comment bên dưới nha, để mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm. Còn các bạn thấy cái clip này hay thì cho mình một like để mình tiếp tục chia sẻ những cái kinh nghiệm đời thực trong cơ khí nha mọi người. Rồi, cái video hôm nay của mình thì đến đây là hết. Thì hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Đó, rất chi đơn giản mà làm được rất chi là nhiều việc, ăn ngọt bóng. Rồi, xin chào, hẹn gặp lại mọi người, bye bye.